Ở Pháp thì là bánh mì French baguette và croissant thì là một trong những dòng bánh nó đặc trưng của nước Pháp, và dòng bánh này làm rất khó bởi vì nó đòi hỏi các bạn kỹ thuật và kỹ năng, cái công thức định lượng nó phải chuẩn. Ngon tiếp cận đến cái công thức này là được đúc kết từ chef của mình có 17 năm kinh nghiệm trong nghề, và mình cũng có 13 năm trong nghề để đưa ra một cái recipe nó thật sự chuẩn, và muốn gửi đến các bạn một cái công thức bánh sừng bò mà khi các bạn bất kể người nước ngoài nào ăn hoặc là các bạn Việt Nam ăn thì các bạn có những cái trải nghiệm thực sự mới, và nó khác bất kỳ công thức croissant nào các bạn ăn ở bên ngoài hàng. Xin chào các bạn, mình là đầu bếp Nguyễn Văn Khu đến từ Ngon Bakery Hà Nội. Đến với nghề bếp này thì mình đã được khoảng 14 năm rồi. Đầu tiên thì mình đi học ở trường Cao đẳng Du lịch Hà Nội và mình bước chân vào thực tập tại bếp bánh khách sạn Meda Hà Nội. Được 4 tháng thì mình được giữ lại làm nhân viên, và sau 9 năm hoạt động và công tác tại bếp bánh thì mình cũng ra ngoài mình trải nghiệm một vài môi trường khách sạn khác, như Trung tâm Đào tạo Quốc tế Pegasus Hà Nội mình làm 6 tháng, và có hơn 1 năm mình làm cho Cheddarparty, vị trí bếp phó bếp bánh của khách sạn Intercontinental Hà Nội Westlake. Sau đó mình quyết tâm mình ra ngoài mình tạo một cái thương hiệu riêng của mình, thì mình cũng có mở ra cái Ngon Bakery Hà Nội. Thì cái Ngon Bakery thì mình tập trung vào những sản phẩm về bánh sừng bò và các loại bánh patty mà trên thị trường có. Mình thì cũng may mắn là khi mình làm việc tại khách sạn Meda Hà Nội và Intercontinental Hà Nội Westlake thì mình cũng được tiếp xúc nhiều đến bánh sừng bò, và cũng qua tìm hiểu thị trường thì mình thấy trên thị trường thì những dòng bánh này thì trên thị trường khá là ít, và dòng bánh này làm khi chúng ta làm nó thì nó rất khó. Khi mà Khu gọi mình về làm ấy, thì mình cũng rất là suy nghĩ nhiều, tại vì khi mà một người mà mới khởi đầu ấy, thì rất là khó khăn. Nhưng mà khi Khu nói chuyện với mình thì mình thấy là mình về đây thì mình sẽ được phát triển nhiều thứ hơn. Khu cũng biết là mình cũng làm ở trong khách sạn thì cũng có những cái idea tốt, thì sếp đồng ý để cho mình thay đổi cái công thức như cái bánh sừng bò chẳng hạn. Nó khác biệt được với những cái hàng khác thì khách người ta mới chấp nhận. Cái năm 12, 13, 14 ấy thì mình cũng thích tham gia cộng đồng bánh trái ở trên mạng. Thì mình cũng làm admin của một vài hội bánh trái, chia sẻ công thức các thứ. Như năm 15 thì công thức Weber của Khu thì mọi người cũng tìm khá là nhiều, hoặc là công thức pizza của Khu, hoặc là có những món ăn thì mang đậm phong cách của Khu, như cái món mút chanh xả ớt hoặc là chocolate vị phở. Chính cái năm 2014 là một cái bước ngoặt đánh dấu nhất trong đời mình. Những cái năm đấy là cái năm mà mình cảm thấy nó bế tắc nhất trong công việc, và cũng đợt đấy là mình cũng mở một cái tiệm bánh và mình đã bị thất bại. Thì lúc đó mình cảm thấy chán nản lắm, mình muốn bỏ nghề làm gì để mình về quê mình có thể là làm cái gì đó. Nhưng mà rồi nghĩ lại thì một cái cơ hội đến với mình là khi mình được mời đi dạy tại Sài Gòn. Thì là cũng là cái đầu năm 15 thì mình đi dạy tại Sài Gòn, đi dạy các tỉnh thành các thứ, hoặc là thậm chí cũng được đi sang Bắc Kinh các thứ. Nó là một bước ngoặt, và mình cũng cảm thấy là mình cũng may mắn hơn tất cả các đồng nghiệp khác. Khi mình làm bánh thì mình thích làm cái gì đó theo trend. Ví dụ mùa xuân thì mình sẽ liên tưởng đến những cái gì như là hoa quả, hoặc là những cái gì mang đậm của cái phong sắc của mùa xuân. Như mình đã từng làm những món gì liên quan đến gốc, hoặc là hoa đào, hoa diếp, hoặc là vị quất, vị gừng, nó liên quan đến Tết. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn một cái món bánh mang đậm cái phong sắc của mùa thu Hà Nội, là món mousse sô cô la kết hợp với hoa nhài và hoa hoàng lan. Khi ăn món bánh này các bạn sẽ cảm nhận một phảng phất của hoa nhài và hoàng lan, là một những cái loài hoa mà không thể thiếu được tại mùa thu Hà Nội. Thì hôm nay mình gửi đến các bạn một cái món bánh thì nó cực kỳ mới. Thì hy vọng là nó một trải nghiệm cho các bạn. Khi ăn món bánh này thì các bạn sẽ nhớ đến mùa thu Hà Nội.